Xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn cách mình làm mì tàu trứng, làm với cái phụ tùng của máy KitchenAid để cán bột và cắt sợi. Sợi mì trứng này nó thơm mùi tro tàu, dẻo dai, để trong tủ lạnh 5 ngày vẫn xài bình thường, không nhão, không khô, không có cứng. Đặc biệt là cách làm của mình không xài bột áo và cũng không có xài bột gì khác ngoài 250g bột bánh mì. Nếu mà các bạn không có xài bột bánh mì thì các bạn có thể xài bột mì ngang, tức là all-purpose flour, thì bạn có thể cho thêm bột mì căn vô. Nhưng mà nếu có bột bánh mì thì chỉ có một cái loại bột này thôi. Mình cho vô 1/2 muỗng muối, muỗng cà phê. Muối này là muối biển, nó nhạt hơn cái muối ở mình nêm thức ăn. Mình sẽ xài một cái trứng và bằng độ đập cái trứng ra, bỏ vô trong chén, rồi mình hòa với nước, tổng số là 100g. Và bên cạnh đó thì cái mùi của nó mình phải cần cái muối nở gọi là baking soda. Nhưng mà baking soda này á là mình đem nướng đi thì để cho cái nồng độ của nó cao hơn. Baking soda nếu mà bạn chưa nướng á thì cái cách nướng là mình trải nó lên một cái tray có lót cái giấy nhôm, rồi mình để vô lò mình nướng 250 độ F, tức là 120 độ C, cỡ 1 tiếng đồng hồ là nó bay. Không có thể mà nướng bằng air fry nghe. Nướng air fry là các bạn phải đậy nó lại cho kỹ, còn không tại vì air fry là nó có cái quạt đó, nó sẽ bay hết. Bột nghệ thì đây là cái phần thích thì bỏ vô thôi, không có bắt buộc. Nhưng mà bỏ bột nghệ vô thì cái màu nó sẽ đẹp hơn, bởi vì cái alkali tức là của cái bột nở nó sẽ làm cho bột mì mình nó có màu tái tái, cho nên mình cho vô là 1/6 muỗng cà phê. Sau khi mà mình trộn tất cả thành phần nguyên liệu nó đều lại với nhau thì mình cho vô một cái bao cỡ 1 gallon. Cái bao này thì mình cứ bỏ nó vô đó, rồi mình để nó lên, mình gài cái miệng, mình ép hết cái không khí ra, rồi mình gài cái miệng đó lại, mình để lên cái thớt, mình đứng đó mình đạp tới đạp lui, đạp xuôi, đạp ngược, đạp hoài. Cái cách mình phải dùng cái gót chân mà mình đạp sau nó rách ra cái bao, phải đổi cái bao khác thành ra bạn lựa cái bao mà dày dày cái bao dày như vậy thì mình đạp nó ok. Đạp cho tới khi nào mà mình thấy không còn cái bột gọi là trắng ở trong cái miếng bột của mình, và cái miếng bột của mình nó chiếm bằng luôn cả cái bao Ziploc, cái bề mặt của nó là được. Đúng ra là mình phải cắt nó ra làm 3 phần. Mình trên màn hình thì mình cắt 2 phần, các bạn nên cắt làm 3 phần để mà khi nó cán ra nó không chạm vô cái bề ngang của cái máy cán Tại vì cái máy của mình cái đồ mà phụ tùng này khi mình cán ra mình để nó chạm vô ở phía bên hông thì nó bị ra cái màu đen đen mình chùi, mình rửa, mình không có phải rửa, mình chùi tùm lum mà nó vẫn còn nhưng mà mình tìm hiểu thì họ nói cái chất mà họ để cho nó trơn láng như vậy, cái chất đó là không có nguy hại cho sức khỏe, nó chỉ về cái thẩm mỹ, mình dòm nó bị đen đen thì nó xấu thôi. Nhưng mà dù người ta nói là không có ảnh hưởng sức khỏe nhưng mà mình cũng sợ, thành ra các bạn cắt làm 3 cho nó nhỏ. Các bạn nếu mà các bạn làm 500g thì cũng phải chia làm 2, cho nên mình đưa công thức chỉ có 250 bột thôi. Thì đầu tiên khi bạn bỏ vô thì mình mở cái khoảng hở rộng nhất là số 1, rồi mình cán nó, cán xong rồi mình vặn nó tới số 2, tức là nó mỏng hơn chút xíu, rồi mình vặn tới số 3, nó cán ra nó mỏng hơn chút xíu nữa, và cuối cùng mình vặn tới số 4. Tới số 4 thì mình xấp đôi cái miếng bột lại,
mình mở lại số 1 để mình cán, và cứ tiếp tục như vậy, số 1, số 2, số 3, số 4. Rồi nếu mà bạn kỹ, bạn có thể làm thêm lặp lại từ đầu, tức là mình cán bột như vậy là 3 lần. 3 lần xếp á thì mình cán ra, còn nếu không á thì 2 lần. Tùy các bạn, mình thì mình làm 3 lần tại vì mình muốn làm cho nó ngon nhất có thể. Rồi bạn thấy khi mà mình xếp đôi mình làm á, chạy ì nó cũng khó lắm. Đây là khi mình dặn cái máy của mình, cái máy KitchenAid này là máy Pro đấy nha. Mình dặn là cái chưa tới số 2, chỉ là chỗ mà trộn bột thôi, để cho nó chậm chậm, để cho mình còn điều chỉnh được á. Khi mà nó cán xuống á, nếu mà nó rộng quá thì mình kéo bên này bên kia thì mình đều điều chỉnh được từ cái tay của mình á. Cán càng nhiều thì cái bột của mình nó càng mịn, và bột càng mịn á thì khi cắt ra là thành sợi á, cái sợi nó rất là ngon luôn. Mình lát nữa mình sẽ đưa các bạn xem cái cách của mình luộc á, đơn giản lắm, nhưng mà có sợi ra ngon ơi là ngon luôn. Bạn thấy nó, tại vì mình cắt làm 2 đó, cái phần biên đó nó sát vô, nó hơi đen đen, nó xẹo qua bên thì mình rị nó lại, bạn thấy không? Mình chụp cho kịp á. Rồi cái thì bây giờ mình xếp lại, cứ làm như vậy. Bạn làm nếu mà đâu có cần gì mất thì giờ mình cứ là cán tới cán lui nhiều lần cho đến khi nào mình thấy nó mịn băng á. Mình làm tất cả là 1 kg bột, mình làm 4 lần. Và mình trộn rất là nhiều công thức. Ở trong này á, cái chính yếu của nó là trứng. Cái trứng này á, thì cân khoảng, sau khi đập vỏ ra rồi thì ở phía trong nó còn cỡ 50g, thì khoảng 50g nước nữa là được. Như vậy tỷ lệ chất lỏng so với bột á, thì cỡ 40%, có thể là ít hơn nữa, càng khô là càng tốt. Càng khô càng tốt là nếu mà các bạn không có xài muối nở, các bạn có thể xài gọi là gì, nước tro tàu họ bán sẵn đó. Cũng là thay vì nửa muỗng muối nở thì mình xài nửa muỗng nước tro tàu. Nhưng mà khi xài nước tro tàu á thì các bạn phải bớt lại 5g chất lỏng nha, tức là mình chỉ xài 95g chất lỏng thôi. Bạn thấy mình làm ra cái sợi này không có xài bột áo gì hết trơn, mà mình để 3 ngày trong tủ lạnh. Mình đem ra, tại vì mình làm 1 kg luôn mà, mình 3 ngày trong tủ lạnh, mình đem ra mình ăn từ từ á, thì mình đem ra nó vẫn bình thường mà mình thấy là nó ngon hơn cái sợi mà vừa làm xong là mình nấu mình ăn. Các bạn có thể để cho nó, mình không biết là cái quá trình diễn tiến gì với cái về khoa học á, nó diễn tiến như thế nào khi mình để bột như thế này ở trong tủ lạnh mà mình ăn lại thấy nó ngon hơn. Ngoài ra mình có một cái công thức, mình đây là mình nói thêm thôi nha, tại rảnh cho khoảng này thì mình nói thêm. Thay vì xài 1/2 muỗng cà phê bột nở, mình xài 1/4 muỗng cà phê bột nở, tức là baking soda nướng á, mình xài 1/4, rồi mình cho 1/4 muỗng vôi để mà làm dưa á, đó mình làm vô thì cái sợi ra nó dẻo hơn, mà cái mùi vị nó cũng vậy nhưng mà cho chắc ăn á, thì khi mình luộc phải là 70 phút, 70 giây, thay vì 1 phút thì mình luộc 70 giây để cho nó ra bớt cái. Nhưng đó là tùy các bạn, mình chỉ hiến kế vậy thôi. Mình đã thử 4 công thức khác nhau, mình để trong hộp, 3 ngày sau mình đem ra nó vẫn đẹp, vẫn ngon như thường. Bây giờ thì mình luộc cho các bạn xem. Trước khi mà mình bỏ vô cái
Cái này gọi là cái vợt ha, mình gọi đại cái vợt đi. Mình sở cho nó rời ra nha. Chứ để mình khi mà mình bỏ vô nước sôi rồi á thì mình sợ gỡ không kịp. Nếu mà các bạn muốn chín, tại vì nếu mà làm với vôi á thì mình sẽ luộc 70 giây, còn không thì mình luộc cỡ 1 phút, mình canh 1 phút là mình lấy ra. Và nước sôi á thì nó hơi nhiều chút, để mà nó lúc hết như vậy rồi mình khuấy nó. Đặc biệt là không có xả lại nước lạnh nghe. Mình thí nghiệm một cái mình xả nước lạnh, một cái không xả nước lạnh. Cái không xả nước lạnh á, có sợi khô ráo rất là đẹp. Mình xả nước lạnh mình có cảm như tưởng cái sợi nó không có đẹp mà nó không có ngon bằng. Cho nên cứ để ra rồi á thì khi mình vớt ra mình bỏ liền vô tô như vậy á. Bạn thấy bỏ vô tô thì các bạn có thể là cho vô muỗng chút xíu dầu để mình xáo á, cho nó đừng có dính với nhau thôi. Lúc còn nóng thì nó không dính, nhưng mà lúc nguội thì nó có thể dính với nhau, cho nên mình cho vô tí. Cái này thì mình nấu đại mình ăn, mình bỏ mấy con tôm hùm vô, xong rồi cái nấm đông cô với lại mấy cái sườn, rồi củ cải, cà rốt mình nấu mình hấp lên mà ăn rất là ngon luôn nha. Mình bỏ vô mấy cái rễ ngò cỡ chục cái rễ. Bạn thấy cái màu nó lúc đầu thì khi mình luộc ra thì cái nghệ nó ra cái màu hơi cam, rồi mình chan nước lèo vô thì nó ra màu vàng trở lại. Đó là bảo đảm với bạn, tại vì cái này mình chỉ chiếu cái đơn giản vậy thôi, chứ mình làm 4 lần mỗi cái khác nhau. Cái sợi bạn kéo giống như dây thun nó dai, nó dẻo, nó ngon lắm. Mình chia sẻ cái công thức này đến với các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Nếu các bạn làm thì mình chúc các bạn thành công và hài lòng với cái công thức này. Bye bye.